Xin chào, giờ đây tôi muốn chia sẻ với các bạn một vài phương cách để phát triển kỹ năng lãnh đạo. Cho năm 1998 sắp tới, tôi có một vài từ khóa để các bạn suy ngẫm, và đây là từ đầu tiên, sự trân trọng. Đó là điều quan trọng nhất. Trước hết, hãy trân trọng những gì bạn đang có. Sự trân trọng là một cảm xúc đặc biệt. Nó giúp ta mở lòng để đón nhận nhiều hơn nữa. Nếu ta biết quý trọng những gì mình đang sở hữu, hãy trân trọng vị thế của chúng ta. Vào thời khắc lịch sử này, đây là những khoảnh khắc vĩ đại đối với dòng chảy của toàn thế giới. Thật đáng kinh ngạc, nền dân chủ đang nở rộ. Tự do kinh doanh đang dần khẳng định vị thế. Tại những quốc gia mà tôi có cơ hội ghé thăm, thật kỳ diệu khi chứng kiến Herbalife vận hành, nơi mọi người học cách chuyển hóa những điều ít ỏi thành những điều to lớn, tận dụng những nguồn lực nhỏ bé đang có và phát triển mạnh mẽ trong tương lai. Thật hào hứng. Dân chủ, tự do và nền kinh tế tự do. Hãy trân trọng tất cả những điều đó, trân trọng cơ may và nắm bắt cơ hội của chúng ta. Biết ơn tất cả những nỗ lực đã giúp ta đạt được vị thế hôm nay. Chính lòng trân trọng đó làm nên sự khác biệt. Điều đó khiến chúng ta trở nên thu hút trên thị trường. Bạn biết đấy, thật dễ để quên đi sự trân trọng, thật dễ để ngồi xuống, thưởng thức bữa sáng của bạn mà chẳng mảy may suy nghĩ làm thế nào mà muối lại có mặt trên bàn ăn của mình. Một lòng biết ơn sâu sắc. Chỉ riêng đối với hạt muối mà tôi thản nhiên rắc lên món. Chừng mỗi sáng tôi nói cho bạn biết, nếu dừng lại suy ngẫm một chút, tôi tự hỏi những hạt muối này bắt nguồn từ đâu? Đã có bao nhiêu bàn tay, nó đã đi qua bao nhiêu người trước khi đến được bàn ăn của tôi? Bạn biết không, ai đã phải còng lưng khai thác nó ra khỏi những hầm mỏ muối sâu thẳm? Ai đã đóng gói, ai vận chuyển và nó đã trải qua bao nhiêu công đoạn trước khi hiện diện một cách thật tiện lợi ngay trên bàn ăn của tôi. Vậy mà tôi lại cầm nó lên thật thản nhiên để rắc lên trứng. Cảm giác kinh ngạc và lòng biết ơn đó không gì có thể sánh bằng. Bạn sẽ trở nên thu hút hơn khi có được sự trân trọng với những gì xung quanh mình, trân trọng sự đóng góp của những người khác. Hãy trân trọng tất cả những yếu tố cần thiết để mỗi chúng ta có thể đạt được thành công. Bạn không bao giờ có thể thành công một mình. Bạn biết đấy, bạn chẳng thể tạo dựng gia sản nếu chỉ đơn độc, cần rất nhiều đôi tay, nhiều tiếng nói và nhiều người để hỗ trợ cho một câu chuyện thành công. Vậy nên lòng biết ơn, và tôi nghĩ rằng sự trân trọng trong tôi đã thực sự được nâng tầm, đặc biệt là trong những tháng cuối năm 97 này. Nhìn lại những gì đã trải qua, tôi cảm nhận sâu sắc hơn lòng biết ơn cha mẹ mình, những người đã cho tôi một khởi đầu tuyệt vời là con một. Họ đã dành rất nhiều thời gian cho tôi, một điều thật khó tin. Đến nay tôi vẫn cảm nhận rõ tầm ảnh hưởng đó. Dù đã đi qua đủ loại thử thách, cũng như những cơ hội lớn lao trong đời, tôi vẫn luôn cảm nhận được điểm tựa vững chắc từ những điều họ đã dạy, từ những tư tưởng mà họ đã chia sẻ với tôi, chính sự quan tâm tận tụy và nền tảng phi thường mà họ đã xây dựng đã giúp ích cho tôi đến tận hôm nay. Tôi vô cùng trân trọng điều đó. Tôi cũng biết ơn tất cả những người đã trở thành những người bạn đặc biệt ngay trong đại gia đình Herbalife này. Vì không có anh chị em ruột, nên tôi đã có những người anh chị em thay thế tuyệt vời. Có những người đã cho tôi lời khuyên đúng vào lúc tôi cần nhất, và có những người đã luôn ở bên cạnh tôi trong những giai đoạn khó khăn và tăm tối nhất. Tôi thực sự trân trọng sâu sắc những điều đó. Lòng biết ơn giúp chúng ta thấu hiểu giá trị của những gì mình đang có. Chính sự trân trọng này sẽ khai mở tâm trí, giúp chúng ta sẵn sàng đón nhận nhiều hơn nữa. Những ý tưởng mới sẽ luôn tuôn trào nếu một người biết trân quý những giá trị mà họ đang sở hữu, những giá trị đã nâng đỡ và tạo nên thành công cho họ ở hiện tại. Vậy nên, đầu tiên là sự trân trọng, thứ hai chính là sự thấu hiểu. Khả năng thấu hiểu những gì chúng ta đang nắm giữ trong tay là điều vô cùng quan trọng. Một số người không bao giờ nhận ra giá trị mà họ đang sở hữu, và chúng ta biết điều đó qua những minh chứng thực tế bởi họ làm quá ít với nó. Nếu họ biết mình đang có gì, nếu họ hiểu sức mạnh của những gì đang đến với mình, nếu họ thực sự thấu hiểu vị thế và những gì mình đang nắm giữ trong tay, nó sẽ thay đổi hoàn toàn cuộc đời họ. Trước hết, nó sẽ xoay chuyển thái độ của họ. Thứ hai, nó mang lại một tầm nhìn tương lai mà họ chưa từng có. Đó chính là sự cảm nhận, sự công nhận, một sự nhận thức và thấu hiểu sâu sắc. Và tất cả chúng ta đều có khả năng để thực hiện điều đó, để hiểu rõ những gì mình đang có. Vì vậy, đây là điều tôi muốn đề nghị bạn làm, dù bạn chỉ mới gia nhập Herbalife gần đây, hay bạn đã gắn bó trong một thời gian rất dài.
Tôi muốn bạn hãy đánh giá lại giá trị, những gì bạn đang có trong tay. Hãy suy nghĩ về mọi khía cạnh của cơ hội này, về con người, sản phẩm và cả tiềm năng kinh doanh. Tất cả những nguồn lực mà bạn đang sở hữu lúc này, hãy dùng chúng như những phương tiện để chuyển hóa cuộc đời và xây dựng tương lai của bạn. Bạn biết đấy, rất nhiều người có những ước mơ, nhưng họ chẳng bao giờ dám mơ quá lớn vì họ không có công cụ để thực hiện, và họ không có phương tiện, họ không có được cơ hội, họ không có sẵn các công cụ để tùy ý sử dụng, họ cũng chẳng có tầm ảnh hưởng. Họ không được đào tạo bài bản, họ không được chỉ dạy tận tình, họ không được tham gia các lớp học như chúng ta. Họ không có lợi thế từ kinh nghiệm của người khác, như chúng ta đang có khi nhìn vào tất cả điều đó. Chúng ta thực sự nên nỗ lực hết mình để thấu hiểu những gì mình đang có. Bởi nếu thực sự thấy rõ những gì đang nắm giữ, chúng ta chắc chắn sẽ nhân bản những gì mình có thể làm trong tương lai lên gấp 2, gấp 3, gấp 5 hay gấp 10 lần. Đó là từ khóa để phát triển năng lực thấu hiểu của lãnh đạo. Và đây là từ tiếp theo, cơ hội. Bạn phải có khả năng nhìn thấy cơ hội. Ở khắp xung quanh, cơ hội ngay tại nơi bạn đứng. Cơ hội từ những người có nhu cầu dùng sản phẩm, những người có thể nắm bắt cơ hội kinh doanh này. Hãy tận dụng cơ hội của bạn dưới góc độ tiếp thị, để nhìn ra vận hội. Nếu chúng ta mù quáng trước cơ hội, thì dù sản phẩm có giá trị đến đâu, hay hệ thống này có tuyệt vời thế nào đi chăng nữa, nếu bạn không nhìn thấy được cơ hội, tất cả sẽ chỉ bám bụi và trở nên lãng phí. Bạn phải nhìn thấy cơ hội ở mỗi người mình gặp, vì đó có thể là một nhân tố mới, một huyền thoại Marquis tiếp theo. Đó có thể là một thành viên nhóm chủ tịch tương lai. Hãy học cách nhìn thấy cơ hội đang ở ngay xung quanh bạn. Thật dễ để bị cuốn vào bận rộn và mờ mắt. Cứ thế bước đi mà không nhận thấy những tiềm năng và những gì đang sẵn có. Lý do tôi ở đây hôm nay là vì tôi đã nhìn thấy cơ hội. Một cơ hội để mở rộng tầm nhìn, một cơ hội để mài giũa kỹ năng, một cơ hội để gặp gỡ những người tôi chưa từng gặp trước đây, cơ hội đi đến những nơi tôi chưa từng đặt chân đến, một cơ hội để trở nên có giá trị với một tổ chức, một cơ hội để nâng cao năng lực phát triển của bản thân, để tôi có thể phụng sự người khác. Tôi đã nhận ra cơ hội này, đó là lý do tôi ở đây và chia sẻ với bạn hôm nay. Nếu tôi không nhìn thấy cơ hội, tôi hẳn đã bỏ qua và đang làm một việc gì đó khác đây tầm thường. Nhưng giờ tôi đang ở một vị thế vô cùng tuyệt vời, một vị thế khác biệt khi có cơ hội sử dụng kinh nghiệm, tầm ảnh hưởng và kỹ năng để chạm đến cuộc đời và tương lai của hàng triệu con người. Tôi đã thấy cơ hội và tôi đã nắm bắt lấy nó. Và tôi muốn bạn cũng có thể làm được như vậy, có thể nhìn thấu được cơ hội đó. Và đây là điều tiếp theo. Đó chính là sự chính trực. Khi bạn kiến tạo cuộc đời mình với những gì bạn có, từ sản phẩm con người cho đến tổ chức, hệ thống hỗ trợ Herbalife và Mark Hughes, đây là điều mà bạn phải luôn duy trì, và đó chính là sự chính trực của bạn. Chính trực là những phẩm chất nội tại mà bạn nhất quyết không thỏa hiệp. Những phẩm chất giúp bạn đứng vững, ngay cả khi mọi thứ xung quanh đang sụp đổ. Sự chính trực giúp bạn duy trì được cốt cách, hội tụ những phẩm chất cho bạn cơ hội để trở nên tốt hơn chính mình hiện tại và tiến xa hơn trong tương lai. Chính trực với chính bản thân mình, chính trực trong cách mà bạn làm kinh doanh, chính trực trong cách thức mà bạn vận hành và quản lý công việc mỗi ngày. Điều đó đóng vai trò sống còn trong việc phát triển năng lực lãnh đạo. Tiếp theo là đạo đức. Luôn có một con đường đúng và một sai. Có cách làm đúng đắn và có cách làm sai trái. Nền văn minh đơn giản chỉ là việc chế ngự mặt tối trong bản chất con người và đánh thức những khía cạnh tươi sáng và tích cực bên trong chúng ta. Đó trở thành một chuẩn mực đạo đức, không đầu hàng trước những cám dỗ làm hại người khác, mà thay vào đó là hướng tới những giá trị cao đẹp của tâm hồn. Tổng thống Lincoln, một trong những vị tổng thống Hoa Kỳ, đã hy vọng rằng chúng ta sẽ lắng nghe phần thiện lương nhất, điều hướng chúng ta tới sự cao thượng. Điều đó khẳng định chắc chắn rằng luôn có những giá trị đạo đức cần bàn tới giữa lẽ đúng và điều sai. Nhưng chúng ta hãy không ngừng nỗ lực phát triển bản thân về phương diện đạo đức của việc làm đúng. Và một trong những người thầy tốt nhất về đạo đức chính là lương tâm của bạn.
Tiếng nói nhỏ bé bên trong mách bảo rằng bạn đã vượt quá giới hạn, rằng đây không phải là những lời lẽ đúng đắn. Điều này sẽ không mang lại sự tốt đẹp hơn. Đây không phải là tư duy cùng thắng. Nó sẽ phá hủy thay vì giúp bạn phát triển. Hãy biết lắng nghe tiếng nói nội tâm đó, để chúng ta giữ vững chuẩn mực đạo đức. Đó chính là thử thách mà cũng đối mặt, công ty cũng đối mặt. Đó là thử thách mà tất cả chúng ta phải vượt qua để giữ vững đạo đức và làm đúng. Đạo đức trong hệ thống tiếp thị. Làm đúng là điều vô cùng quan trọng. Herbalife vận hành rất tốt khi làm đúng. Vì vậy không cần phải đánh đổi. Vì thế đó hay bị cám dỗ để làm sai. Còn đây là một điều nữa. Con người, một trong những từ quan trọng nhất trong ngôn ngữ lãnh đạo. Đó là con người, điều quan trọng cần hiểu là con người chính là nơi tạo ra gia tài thực sự. Bạn có thể hoán đổi hai từ này cho nhau, gia tài và con người. Con người chính là gia tài. Gia tài không nằm ở việc đào vàng từ lòng đất. Bởi vì bản thân vàng vốn chẳng có giá trị gì. Không có gì mang lại giá trị trừ khi con người gán cho nó giá trị. Vàng có ích gì khi bạn không thể ăn nó? Mọi thứ khác cũng vô giá trị nếu con người không công nhận chúng. Hãy thấu hiểu rằng con người chính là nơi tạo ra gia tài. Chúng ta không chỉ làm công việc cung cấp các dòng sản phẩm, mà thực sự đang kinh doanh dựa trên con người phát triển. Khách hàng vốn là con người, phát triển nhà phân phối cũng là con người. Tôi từng nói chuyện với một chủ ngân hàng, anh ta bảo tôi là ngân hàng. Tôi hỏi vậy một tập đoàn có thực sự vay tiền của anh không? Anh biết đấy, những tòa nhà vàng, những văn phòng, những chiếc ghế hay, những hệ thống của tập đoàn đó có đến vay tiền không? Anh ấy trả lời không. Một người nào đó từ công ty sẽ đến, hoàn tất hồ sơ và tôi cho công ty đó vay tiền. Tôi nói thực ra anh đang làm nghề về con người, anh không kinh doanh tiền bạc. Hay ngân hàng, anh đã kinh doanh con người. Và điều đó đúng với tất cả chúng ta. Chúng ta đang kinh doanh dựa trên con người với một sự trân trọng sâu sắc và duy nhất. Khi tôi lần đầu biết đến mô hình tiếp thị này ở tuổi 25, tôi tự nhủ rằng nếu không giới hạn số người tôi có thể mời vào kinh doanh thì tôi chắc chắn sẽ trở nên giàu có. Bởi vì có điều gì đó mách bảo tôi. Dù lúc đó tôi chưa có đầy đủ kiến thức, nhưng linh tính nói rằng nếu tôi tìm ra cách để mang lại giá trị lợi ích cho người khác, tôi có thể kiếm được. Và nếu tôi giúp người khác cũng trao đi những lợi ích đó, công ty cũng sẽ gửi thù lao cho tôi. Khi tôi đặt ra câu hỏi rằng tôi có thể mời bao nhiêu người cùng tham gia vào công việc kinh doanh này, và họ nói bao nhiêu tùy ý bạn. Tôi nói vậy thì tôi chắc chắn sẽ giàu có. Có điều gì đó mách bảo tôi, có lẽ tôi đã thừa hưởng từ cha mẹ, hoặc từ những bài học đầu đời rằng con người chính là nơi tạo ra gia tài. Đó là lý do bạn phải hết sức tận tâm trong kinh doanh. Đúng, hãy quản lý tốt tiền bạc của bạn. Hãy chăm chút cho các hệ thống của bạn. Chuẩn bị kỹ lưỡng các khâu thiết lập, các buổi hội họp và mọi chi tiết nhỏ nhất. Nhưng nếu thực sự muốn tạo dựng một gia tài lớn, hãy tập trung chăm sóc con người của bạn. Bởi vì con người chính là nơi tạo ra gia tài. Nếu bạn giúp họ phát triển, họ sẽ giúp bạn đi lên. Nếu bạn bồi dưỡng cho tuyến dưới, họ sẽ nâng tầm bạn. Bạn có thể thúc đẩy doanh số hay doanh thu và nó sẽ sụt giảm. Nhưng nếu bạn nâng tầm con người, thì bạn sẽ không bao giờ ngã xuống vì bạn đã có một nền tảng. Khi đó bạn đã sẵn sàng cho tương lai từ khóa tiếp theo. Trong việc phát triển năng lực lãnh đạo. Và từ khóa đó chính là quyền năng. Hãy thấu hiểu cách sử dụng đúng đắn quyền năng của con người. Quyền năng này bắt đầu từ sớm, khi một đứa trẻ áp đặt đứa trẻ khác và cần được dạy bảo rằng sự áp đặt không phải là mục đích cuối cùng của cuộc chơi, sự hợp tác mới là đích đến chúng ta phải. Chế ngự khuynh hướng sử dụng quyền năng một cách thiếu khôn ngoan. Nhưng tất cả các bạn đang nghe tôi nói hôm nay, các bạn đều sở hữu quyền năng. Bạn có quyền năng để chuyển hóa cuộc đời của một ai đó. Bạn sở hữu quyền năng đó, nó nằm trong ngôn từ và trong cách bạn diễn đạt. Bạn có quyền năng từ trong chính nhân cách, từ trong khí chất riêng của bản thân. Và quyền năng to lớn nằm ở ngôn ngữ của bạn. Bạn có quyền năng giúp mọi người thấy được những điều họ chưa từng thấy trước đây. Và khả năng cao là nếu bạn giúp ai đó nhìn ra được điều gì mà trước đây họ chưa từng nhận ra, họ sẽ khao khát muốn hành động vì điều đó. Nếu bạn giúp họ thấy được những gì bạn thấy, họ sẽ làm những gì bạn đã làm ra quyết định. Bắt đầu dấn thân, tăng trưởng và phát triển kỹ năng. Để rồi trở nên đầy nhiệt huyết về tương lai, chỉ cần bạn giúp họ nhìn thấy được và bạn hoàn toàn có năng lực đó, có quyền năng đó. Nó là vô hạn và thật sự tuyệt vời. Từ những cấp bậc cao nhất trong tổ chức của ngay cả với những người ở cấp bậc thấp nhất, tất cả chúng ta đều có quyền năng này và nếu ta biết sử dụng nó thật khôn ngoan. Thay vì để bản thân bị cám dỗ bởi việc lạm dụng quyền lực một cách sai lầm và hủy diệt.
mà hãy sử dụng quyền năng đó để kiến tạo cuộc đời, để xây dựng nên những tổ chức hùng mạnh, tạo ra một tập đoàn vô đối và thống trị cả ngành công nghiệp. Chúng ta hoàn toàn có quyền năng để làm điều đó. Chúng ta có sức mạnh để tạo ra tầm ảnh hưởng kinh doanh mà không một công ty nào khác có được trong thế kỷ 21 này. Khi cùng nhau hợp lực, chúng ta có sức mạnh để làm nên những điều phi thường ngay tại quốc gia mình, ngay nơi mà chúng ta đang sống, cũng như tại nhiều quốc gia khác trên toàn thế giới. Một tầm vóc vươn xa thật đáng kinh ngạc. Hãy sử dụng thật khôn ngoan quyền năng của công ty, quyền năng của nhà phân phối và của mỗi cá nhân, bởi quyền năng đó thuộc về chính chúng ta. Hãy dùng nó, hãy sử dụng nó một cách tích cực. Hãy dùng nó để thay đổi cuộc đời và trao cho họ hy vọng. Hãy trao cho họ cơ hội để bước ra khỏi bóng tối và tiến về phía ánh sáng rạng ngời của tương lai. Và đây là một từ khóa quan trọng khác trong việc phát triển năng lực lãnh đạo, đó là sự công bằng. Bởi vì chúng ta đang tuyển dụng rất nhiều thành phần khác nhau vào tổ chức của mình, nên chắc chắn những sự bất đồng sẽ nảy sinh. Và với vai trò là một nhà lãnh đạo, trong những năm tới để chuẩn bị cho thế kỷ tiếp theo, bạn nhất định phải luôn giữ sự công bằng. Tôi biết rằng sự công bằng đôi khi là một câu hỏi gây tranh cãi, thế nào là công bằng? Nhưng đây là tất cả những gì bạn cần thực hiện. Hãy làm tốt nhất trong khả năng của mình. Đó là tất cả những gì chúng ta có thể làm lúc này. Chính là nỗ lực hết mình với năng lực hiện tại. Khi tôi thực hiện một bài thuyết trình, tôi nhìn lại và tự nhủ rằng mình lẽ ra có thể làm tốt hơn, nhưng có lẽ là không. Bài thuyết trình đó đã là phiên bản mà tôi có thể thực hiện vào thời điểm ấy. Nhưng điều đó không có nghĩa là nó không thể tốt hơn trong tương lai. Vì vậy, tất cả chúng ta đều có thể học cách tinh chỉnh, tự phản biện ngay trong chính tâm trí mình. Điều gì sẽ tốt hơn, điều gì sẽ công bằng hơn. Đó là từ khóa cho tương lai, và đây là một điều nữa. Hãy sẵn sàng tha thứ. Tôi nói với bạn rằng khi ai đó mắc lỗi và họ sẵn lòng đến gặp bạn để nói lời xin lỗi, hãy sẵn sàng tha thứ, nhưng đây là điều quan trọng nhất. Hãy sẵn sàng tha thứ cho chính mình, để bạn không phải mang theo mặc cảm tội lỗi. Cách đây không lâu tôi đã chia sẻ về một chủ đề, đó là chấp nhận nỗi đau nhưng không chấp nhận sự tội lỗi. Nếu bạn đã đưa ra quyết định tốt nhất có thể, một số quyết định chắc chắn sẽ gây ra đau đớn. Không có gì phải nghi ngờ về điều đó. Như các bậc cha mẹ khi quyết định thay cho con cái, điều đó đôi khi cũng tạo ra, nhưng đây là điều bạn phải học khi đã nỗ lực hết mình và đưa ra quyết định tốt nhất mà bạn có thể thực hiện vào lúc đó. Hãy chấp nhận nỗi đau nhưng đừng nhận lấy sự tội lỗi. Sự tội lỗi bạn không thể mang theo gánh nặng đó, vì nếu tích tụ nó sẽ sớm khiến bạn phải quỵ ngã. Sự tội lỗi sẽ sớm khiến tâm hồn bạn trống rỗng và bạn sẽ chẳng còn giá trị gì để sẻ chia cho người khác. Vì vậy, hãy chấp nhận nỗi đau. Đúng, vài quyết định sẽ đau đớn, vài sự sắp đặt thật. Xót xa có những việc chúng ta buộc phải làm, khiến lòng đau nhói, nhưng giờ đây ta học được cách chấp nhận nỗi đau chứ không phải tội lỗi. Kế đến với phía cá nhân bạn. Hãy sẵn lòng nói lời xin lỗi nếu bạn phạm sai lầm. Đó là một trong những thách thức lớn của thuật lãnh đạo. Bạn biết đấy, khi chúng ta càng tiến xa trong sự tiện nghi, an toàn và thành công, thì đôi khi việc thừa nhận sai lầm vào những lúc cần thiết lại càng trở nên khó khăn. Tôi từng nghĩ mình đúng, nhưng hóa ra không phải. Tôi tưởng mình làm điều tốt nhất, nhưng giờ nhìn lại, sau khi suy xét kỹ, đó không phải là lựa chọn đúng đắn. Tôi đã dùng từ chưa chuẩn xác khi chúng ta thảo luận lúc đó. Tôi xin lỗi. Tôi biết đôi khi nói ra thật khó, nhưng những nhà lãnh đạo, thật sự, tầm vóc họ càng lớn, họ càng mạnh mẽ và quyền lực, thì họ lại càng thấu hiểu điều này. Sự kỳ diệu của việc có thể nói vào lúc thích hợp, tôi xin lỗi. Và đây là sức mạnh của lời tôi xin lỗi. Nó có thể khởi đầu một mối quan hệ hoàn toàn mới. Nó có thể tạo dựng niềm tin mới giữa hai người, hay giữa một nhóm người. Tôi xin lỗi là những từ ngữ rất tuyệt vời cho năm tới. Đây là điều tiếp theo, niềm tin. Tin vào tương lai, tin rằng chúng ta có giải pháp cho nhu cầu của mọi người, tin rằng Herbalife sẽ luôn ở đó đồng hành. Hãy tin tưởng vào các hệ thống. Chúng ta phải tin vào quốc gia của mình, những quốc gia khác nhau mà chúng ta đại diện. Bất cứ nơi nào chương trình này được trình chiếu. Tính đến hôm nay, chúng ta đại diện cho hơn 36 quốc gia. Chúng ta phải tin tưởng rằng mọi thứ sẽ ổn thỏa. Chúng ta phải tin rằng các nhà lãnh đạo của quốc gia sẽ nỗ lực hết mình, các hệ thống quanh ta sẽ vận hành tốt nhất, các trường học hy vọng cũng sẽ làm tốt nhất vai trò của mình. Các tổ chức trong quốc gia của chúng ta hy vọng họ cũng sẽ cống hiến hết sức mình. Herbalife chắc chắn sẽ làm tốt nhất những gì có thể. Tôi chỉ muốn bạn hãy tin vào điều đó. Marcus không bao giờ đưa ra quyết định hời hợt. Anh ấy suy nghĩ rất thấu đáo và có đội ngũ cố vấn.
Những người hỗ trợ đưa ra lời khuyên cho anh ấy, rồi cuối cùng mới đến lúc đưa ra quyết định. Giờ đây tôi đã học được cách tin vào điều đó. Mark đã đưa ra những quyết định vô cùng tuyệt vời trong vài năm qua. Chúng đã chứng minh được sức mạnh và tính xây dựng, và sẽ tiếp tục như thế trong tương lai. Và đây là điều cuối cùng, hãy học cách tin vào chính mình. Bạn phải tin rằng mình có khả năng nhìn thấu. Bạn phải tin rằng mình có khả năng đặt niềm tin. Bạn phải tin tưởng rằng bản thân đủ sức thấu hiểu trọn vẹn cơ hội này. Hãy tin tưởng chính mình, tin vào bản năng của bạn. Tin vào khả năng của bản thân để mơ những giấc mơ bạn chưa từng mơ thấy trước đây. Hãy tin rằng bạn có thể dẫn dắt gia đình mình. Từ năm nay sang năm 1998, 99 và năm 2000, tiến vào thế kỷ mới, hãy tin vào bản năng của bạn để nhận ra những nguy hiểm tiềm ẩn ngoài kia. Hãy mài giấc bản năng để nhìn thấy những rủi ro, những thứ vốn dĩ không mang lại điều tốt đẹp cho gia đình, cho tổ chức của bạn, hay cho các khách hàng của bạn. Hãy cảm nhận điều đó, bạn có thể rèn luyện nó rất quyền năng. Và đây là điều tiếp theo, hãy tin vào đức tin của mình. Đức tin để tin tưởng vào tương lai, đức tin để tin vào chính bản thân bạn. Đức tin rằng bạn có thể biến ước mơ thành hiện thực cho chính mình và cho những người xung quanh. Sự tin tưởng. Đức tin, và đây là điều tiếp theo. Tầm nhìn. Không có tầm nhìn, bậc tiên tri xưa nói ta sẽ lụi tàn. Sẽ không có tương lai, chẳng có hy vọng. Cũng không có thế giới tốt đẹp hơn nếu thiếu tầm nhìn. Nhưng ta hoàn toàn có thể thấy những điều chưa hiện hữu. Ta có thể thấy trước một tổ chức hùng mạnh, ngay cả khi nó vẫn chưa được hình thành. Mark đã nhìn thấy Chairman's Club từ rất lâu trước khi nó trở thành hiện thực. Ông đã thấy President đã tin từ trước khi có người đầu tiên đủ điều kiện đạt chuẩn. Ông đã thấy được Millionaire Team trước khi các nhà phân phối trở thành một phần của đội ngũ đó. Ông đã thấy tất cả. Tôi muốn bạn và tôi cùng mài sắc năng lực để có được một loại niềm tin vào tương lai, một nhãn quan. Và tầm nhìn như thế thật không thể tin nổi. Những gì bạn có thể gặt hái và đạt được nếu bạn sở hữu được tầm nhìn đó. Đây là sức mạnh của đức tin. Một là nhìn đúng thực tế. Bạn phải chấp nhận thực tại. Mọi thứ là như vậy, nhưng đức tin còn giúp bạn nhìn thấy mọi thứ tốt đẹp hơn hiện tại. Thấy cuộc đời bạn tốt đẹp hơn hiện tại. Thấy hoàn cảnh của bạn tốt đẹp hơn hiện tại. Có thể với một số bạn, mọi thứ đang bủa vây. Ánh sáng chưa dọi đến góc nhỏ của bạn. Những lúc gian truân vất vả cứ mặc kệ nó. Tôi muốn bạn có bản lĩnh nhìn vào hoàn cảnh đó. Hãy nhìn nhận thẳng thắn và nói, đúng, tôi đang ở trong một tình cảnh, nhưng bạn không nhất thiết phải để đó là hồi kết của câu chuyện. Câu chuyện ở đây là bạn có thể nhìn xa hơn hoàn cảnh hiện tại. Bạn có thể có một tầm nhìn vượt qua những gì đang hiện hiện. Đó chính là khả năng nhìn thấy những điều chưa tồn tại, thấy mình tốt đẹp hơn hiện tại. Để dẫn dắt con cái, chúng ta phải làm được điều đó. Hãy nhìn nhận chúng như hiện tại và thấy chúng tuyệt vời hơn thế nữa. Và đây là bước thứ 3 của đức tin, hãy đi và làm cho nó tốt đẹp hơn. Sẽ chẳng có gì giá trị được tạo ra trừ khi có ai đó bắt tay vào hành động. Các thành phố sẽ không được xây dựng. Các bệnh viện không thể hiện hữu. Tổ chức sẽ không bao giờ được hình thành. Và sự giàu có sẽ mãi xa vời, trừ khi ai đó biến đức tin thành hành động thực tế và khẳng định tôi sẽ biến điều đó thành hiện thực. Và tất cả chúng ta đều có khả năng để thực hiện điều đó. Tôi thực lòng muốn điều đó xảy ra với bạn. Thêm một vài điều nữa thôi và tôi sẽ kết thúc buổi chia sẻ hôm nay. Kế tiếp chính là gia đình. Điều tôi mong muốn bạn thực hiện là hãy đánh giá lại những gì đã diễn ra trong năm 1997 để tạo ra một bước phát triển mới. Không chỉ cho công việc kinh doanh của bạn trong năm 1998, mà hãy nỗ lực hơn nữa để cân bằng cuộc sống. Điều đó sẽ mang lại cho bạn sự mãn nguyện và niềm hạnh phúc. Để vào thời điểm này sang năm, bạn sẽ nhìn lại hành trình của mình và nói, tôi nhớ những gì Jim Rohn đã nói. Đây là thời điểm tuyệt vời cuối năm 97 để nhìn lại năm 98 và tự hỏi, làm thế nào tôi có thể cân bằng cuộc sống của mình một cách hợp lý. Tôi không muốn dành quá nhiều thời gian cho những việc không mang lại giá trị. Tôi cũng không muốn dành quá ít thời gian cho những điều thực sự quan trọng, dù đó là cho công việc kinh doanh hay cho gia đình của mình. Vậy nên hãy cùng nhìn lại khi mùa này kết thúc, trân trọng những gì chúng ta có, nhưng hãy tự hỏi, tôi có thể làm tốt hơn thế nào trong năm 1998 để mang lại sự cân bằng cho cuộc sống, bởi đó mới là ý nghĩa thực sự của mọi chuyện. Đầu năm nay, tôi và Leslie đã có một buổi đào tạo tại Toronto và chúng tôi đã nhận được một vài câu hỏi từ khán giả, và không chỉ một người đã hỏi rằng, làm thế nào để bạn cân bằng cuộc sống giữa sự nghiệp
vai trò làm mẹ, làm cha, chăm sóc gia đình. Và mục tiêu chinh phục President đã tìm. Làm sao để vận hành tất cả khi kinh doanh trên toàn cầu? Đây là điều tôi muốn khẳng định với bạn. Điều đó hoàn toàn khả thi. Nó hoàn toàn khả thi nếu bạn thực sự nỗ lực vì nó. Chúng ta tự hỏi làm sao một chàng trai trẻ như Mark Hughes của nhiều năm trước có thể điều hành một tập đoàn đa quốc gia trị giá hàng tỷ đô la, thì vào thời điểm đó, câu trả lời sẽ là không thể nào. Nhưng trên hành trình đó, ông ấy đã phát triển được sự thấu hiểu, tầm nhìn và các kỹ năng cần thiết. Và giờ đây, ông ấy sở hữu một khả năng phi thường để điều hành thế giới Herbalife và đi khắp toàn cầu. Và gặp gỡ bất cứ ai, ông ấy cần trao đổi qua điện thoại, kết nối với bất kỳ ai cần thiết để vận hành. Toàn bộ đế chế kinh doanh trị giá hàng tỷ đô la này chỉ từ chiếc cặp khi đi du lịch. Nhờ vào những hệ thống mà ông ấy đã thiết lập, bởi ông ấy đã rèn luyện được những kỹ năng. Tôi cam đoan rằng bạn có thể phát triển những kỹ năng đó để cân bằng cuộc vận hành một doanh nghiệp lớn theo quy mô bạn muốn. Dù mục tiêu của bạn là một doanh nghiệp vừa phải, nhưng nếu bạn muốn nó lớn mạnh hơn, tôi khẳng định bạn có thể làm được, vươn tầm kinh doanh ra quốc tế, vượt xa khỏi nơi bạn đang đứng hiện tại, mà vẫn có thể giữ được sự cân bằng cho cuộc sống. Bạn vẫn có thời gian để đi xem phim, thưởng thức những vở kịch và các buổi hòa nhạc. Tôi khẳng định rằng bạn có thể tối ưu hóa thời gian, đến mức bạn có thể dành chỗ cho tất cả mọi thứ. Cần phải chú trọng từ đời sống tinh thần, khía cạnh sức khỏe dẻo dai, cho đến các giá trị văn hóa và gia đình. Tất cả những điều đó đều hoàn toàn khả thi. Nếu bạn dành thời gian thực hiện, hãy nhìn sâu vào bên trong. Để tìm sức mạnh, nhìn ra ngoài để tìm giải pháp. Và sẵn lòng đón nhận tầm ảnh hưởng từ người khác. Hãy tiếp nhận những lời khuyên thông thái và chịu ảnh hưởng từ những người am hiểu, những người đã từng trải qua. Hãy dành thời gian để nghiên cứu kỹ lưỡng về cuộc đời, cơ hội và tương lai của chính bạn. Tôi đã được thử thách trong suốt những năm qua khi làm việc cùng các bạn và những thủ lĩnh trên toàn thế giới. Nhưng giờ đây, tôi đang đón nhận thử thách mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Hãy nhìn vào lịch trình của tôi. Nếu nhìn thấy nó, bạn sẽ thốt lên thật không tưởng. Làm sao có thể đi qua nhiều thành phố tại nhiều quốc gia đến thế, nhưng tôi hứa mình sẽ làm được. Tôi sẽ giữ gìn sức khỏe, duy trì sự trung mãn. Tôi sẽ luôn ở trong tư thế sẵn sàng và sẽ trở nên xuất sắc hơn bao giờ hết. Dù bạn ở đâu trong thế giới Herbalife, tôi hứa rằng chẳng bao lâu nữa, tôi sẽ có mặt tại thành phố của bạn. Không lâu nữa đâu, tôi sẽ được trực tiếp bắt tay các bạn. Tôi sẽ được chúc mừng những người đã chinh phục được nhóm phát triển toàn cầu, nhóm triệu phú, nhóm chủ tịch và những thành viên mới của câu lạc bộ chủ tịch. Tôi nôn nóng được lên đường để chứng kiến sự phát triển và những thành tựu mà các bạn đang tạo ra. Tôi trân trọng cơ hội mà Mark dành cho tôi để được trò chuyện cùng các bạn vào dịp cuối năm này. Hy vọng những ý tưởng chia sẻ từ trái tim và kinh nghiệm của tôi sẽ mang lại giá trị lớn. Trong việc khép lại năm cũ và sẵn sàng cho năm mới, các bạn đã dành cho tôi một vinh dự lớn lao khi để tôi phục vụ bằng kinh nghiệm và tầm nhìn của mình. Trên hành trình khắp thế giới, không ai hạnh phúc hơn tôi lúc này khi có được những cơ hội mới, những thử thách cho tương lai, và dịp được đồng hành cùng tất cả các bạn. Chúng ta cùng sánh bước bên nhau trên con đường này, nhìn thấy những con người đang điều hành các buổi họp, thực hiện công tác huấn luyện, nỗ lực truyền cảm hứng cho tất cả mọi người xung quanh ta. Cảm ơn các bạn đã cho tôi cơ hội được cống hiến cuộc đời của mình và chính cuộc sống của các bạn. Tôi rất mong chờ được gặp lại các bạn vào năm tới. Cầu Chúa ban phước cho bạn. Xin chào tạm biệt.